this. Hello các bạn, lâu ngày không gặp ha. Giờ này bận thi cử quá không có làm clip được. Là ở khu ven điền á, nó nằm tuốt ngoài quận 9 lận, cho nên bây giờ là giờ này thi cử mà không có gì mình ra nhiều, cho nên hôm nay được có mấy ngày rảnh trước Tết á, là nó chơi. Quẹo là nhà của anh Vinh Phan luôn hả ta? Tại mình thấy cái clip mới nhất là thấy nhìn cái khu dân cư đó nhìn nó quen quen.
2,000 years later. Hello. Yes. Hello. No. Are you about to go home? No. Who allow you to go? Hand. Hand. Ah. Hand. Thôi được rồi, đừng quay nữa. Yes. Kỳ quá. Baby. Do you love me? Cắt tóc đi. Tao kêu cắt tóc đi. Thôi bye. Hồ bơi tối thế. Much later. Sao? Đang trên đường ra Hủ Thêm. Đang ra Hủ Thêm. Vậy nha mày, tao không nghe được gì đâu. Chờ bạn tới.